Good morning, chào quý vị. Due to recent event, I'd like to talk about the Thai king a little bit. Cái chuyện biến cố mới đây, thầy muốn nói sơ sơ về ông vua Thái Lan. It's along the theme of self-improvement. Nói về cái đề tài là tiến bộ. Okay. So I prepared, first of all, as you probably know already, that the King of Thailand just passed away a couple of days ago. Chắc nhiều người đã biết tin tức là ông vua Thái Lan đã qua đời 2 ngày vừa qua. Yes. And he suffered ill health. He's a king he's the longest reigning monarch that we know of. He reigned as a king for 70 years. Ông vua này đã làm vua đã hơn 70 năm. Okay, it's very remarkable. And he came to power in 1946. Làm vua bắt đầu từ 1946. And so he saw a lot of things, saw how he oversaw the development of the country, of Thailand. Thì ông làm vua trên nước Thái Lan trong 70 năm đó, ông thấy được cái sự phát triển của Thái Lan. So the improvement of Thailand, a country in Asia where it's surrounded by warring countries. Thái Lan là cái chỗ cái nơi mà xung quanh của nước Thái Lan là toàn mấy nước gặp chiến tranh không. And yet for 70 years Thailand had no war with any other country. Mặc dù như vậy mà Thái Lan không đi vào chiến tranh với bất cứ quốc gia nào khác. Okay. That's a remarkable feat. Cái đó rất là khéo. And it is what I heard recently is it's the second largest economy in Asia, only second to when's that true, isn't it? Third, probably. Anyway, it's one of the largest economies of Asia, and they're doing very, very well. Vì không có chiến tranh is because of the fact of the lack of wars with other countries. Khi mà quý vị không có chiến tranh với những quốc gia khác thì quý vị có đủ những tài lực để mà phát triển cái quốc gia. Và ông này có cái khéo là phát triển quốc gia mà cái kinh tế rất là hay. And it's not true for many countries who have no wars and yet they don't develop the economy. You know, nói một cách thực tế thì có nhiều cái quốc gia lắm họ không có chiến tranh nhưng cái kinh tế họ không có phát triển. So why is that? Tại sao như vậy? This king here went to school in the West. He was born in the U.S. and got his degrees from Switzerland. Vua này là sinh trên nước Mỹ. He was born in Massachusetts, tiểu bang Massachusetts. Rồi đi học ra cái bằng cấp bên nước Thụy Sĩ. Amazing, we have two Switzerland citizens here today. So he was educated in Switzerland. Ông học ra bằng cấp từ Thụy Sĩ. And maybe the influence is neutral kind of mindset. Chắc vì vậy mà có cái ảnh hưởng tới cái tinh thần mà trung lập của ông ấy. Maybe, we don't know. But the fact that his country prospered when many other countries do not, thì một cái lý do mà ông vua này cái nước ông phát triển rất là thịnh vượng đó, is because of his skills in politics as well. Không phải riêng về cái tài gì đó. Politics, what's politics in Vietnamese? Chính trị của ông đó.
he went. He studied politics in the West as well. Ông học về chính trị bên Tây phương nữa luôn. But also, I noticed in how Thai Buddhism is one of the strongest in Asia. Thì ý thấy cái Phật giáo của nước Thái Lan là một trong cái Phật giáo trong quốc gia mà nó mạnh nhất trong cái Á Châu. Maybe he sponsored a lot of the development of Buddhism. Ông ủng hộ cái Phật giáo. And it's one of the reasons from my biased opinion that the country prospered. Thành vì vậy, đối với thầy ấy, vì khi nó hơi thiên ý một chút, là vì vậy mà quốc gia ông thịnh vượng. Okay. In general, the country prospers based on Buddhist wisdom. Theo cái trí huệ của Phật giáo đó. A country prospers because of the virtues of the king. That's why, by the way, the Thai people calls him the virtuous ruler, something like that. Okay. Theo cái truyền thống của cái Phật giáo đó, thì chúng ta hiểu rằng một cái quốc gia nó thịnh vượng là tại nhờ cái sự đạo đức của các ông vua. It hasn't changed. Whether you're in Chinese Buddhism, Vietnamese Buddhism, or whatever, Thai Buddhism, whatever, Tibetan Buddhism, thì cái đó là cái điều tin mà bên Phật giáo chúng ta nghĩ như vậy. The Buddhists really believe, the Buddhist sages, that's what they explain to us. Những cái vị mà thánh nhân của bên Phật giáo dạy chúng ta như vậy. Okay, and it's no surprise that now when they talk about his son replacing him, they wonder what his son is virtuous enough to be able to replace him. Hàng như bây giờ người ta nói rằng con trai ông sắp nối ngôi ông, thì người Thái mới tự hỏi là ông vua con này nó có đủ cái đạo đức để mà thế ông cha được không? Okay, and not only the kings, but also, for example, the provinces, the governors of a state. Hầu như không phải riêng vua không, một cái chư hầu hoặc là một cái tỉnh trưởng. If the ruler of the leader is virtuous, the people that's governed by that ruler will prosper, will do well. Cái sự thật á, trong cái Phật giáo này á, cái nhân quả đó, nói rằng là nếu như cái vị lãnh đạo mà có đạo đức á, thì cái người dân ở dưới đó họ sẽ thịnh vượng. Alright? What does it have to do with you? Nó có liên quan gì tới quý vị? It applies also to the families. Nó có liên quan tới cái gia đình quý vị nữa. If the head of the family is virtuous, the family will do well. Not only families, also companies as well. Không phải riêng tỉnh trưởng, mấy cái lãnh đạo không, mà tới cái công ty, cái gia đình của quý vị ấy, nếu như mà cái người lãnh đạo đó, người chủ hãng, whether it is the owner or the chairman or CEO of a company, or the head of household, hoặc là người chủ của gia đình, nếu như họ sống trong đạo đức á, thì cái hãng, cái gia đình sẽ thịnh vượng. Alright, that's a real very strong Buddhist belief. Cái đó là cái lòng tin của bên Phật giáo chúng ta. Any problems with that? Anyone, any disagreements? Có ai không đồng ý là không? Okay, and that's why with the responsibilities comes the importance of having a righteous and virtuous life. Đối với những cái người có trách nhiệm phải chú trọng tới cái đạo đức. Alright. Now, this king here, what I intrigued about this man here
this ruler here. Thì tò mò chuyện này. I'm always fascinated in politics. Tôi nghĩ cái chính trị nó rất là quan trọng. Not only about the importance, but because I find that where most politicians are the brightest minds of the country. That's why they rule the country. Thầy có cái theo dõi chính trị một tí, lớn tuổi ngày đi chính trị, tại vì cái thầy đi những cái người lãnh đạo về chính trị họ rất là giỏi. Okay, so I was intrigued about the Thai monk. What made him king for 70 years? Thì thắc mắc, they went through many revolutions. Ông vua này ông qua biết bao nhiêu cách mạng, and yet he survived as a king. Mà vẫn còn. He started as just a figurehead with no power whatsoever, no influence whatsoever. Lúc đầu mới bắt đầu ra là chỉ là một cái bù nhìn thôi, không có quyền lực gì hết đó. And he became the revered. Và cuối cùng sau khi chết người ta ai cũng thán phục. Even the Japanese emperor came to see him. Ngay cái vua của Thái Lan, của Nhật Bản tới gặp ông này. Okay. And so that's why I was curious about this Thai king. Khi cái chuyện xảy ra thầy mới tò mò. So I don't know much about this king. Thành thầy không biết nhiều về ông vua này. To tell you the truth, but I look at some of the pictures. Thấy những cái hình. Okay. And I share these pictures with you today. Ngày nay coi cho quý vị coi. This is a picture of him when I was younger. Okay. See how, how square face he is. Quý vị thấy cái mặt ổng là vuông. That's a sign of blessings. Square face people have blessings. Cái người mà có mặt vuông đó là người có phước. The balance. See? Có cái sự thăng bằng. We're talking about men, okay? Just in case. And the women. Okay? So far so good. He's square-faced. Okay? And you see how the head is bigger here, so he's a brainy type. Cái đầu nó to hơn ở trên là dùng trí nhiều. Alright? And this is when he was younger. And the picture of him when he was young, he's older now. Già rồi. Okay? You see the same features there? Vẫn là cái nét như vậy. But you see the chin now a little bit longer, protrudes a little bit more. Già thì cái cằm nó nhòn ra. I don't know what it means. If you are maybe physiognomist or something, you tell me what I mean. Okay? But your face changes over time. That's a proof right here. Quý vị thấy không? Cái mặt con người nó đổi. It reflects your blessings. Nó phản ảnh cái phước báo của quý vị. All right? And you notice that from young to old, is there any difference? You pay attention not only that, but you pay attention to the eyes. Quý vị nhìn người nhìn con mắt. Okay? Look at the eyes. How steady the eye is. Mắt nhìn. This is someone with concentration power. Cái người này có cái định lực. Samadhi power. Here, look at this. See that? Người thấy không? Thấy mắt có định lực không? At a young age, he has samadhi power already. Lúc trẻ đã có định lực rồi. Older, any change? None whatsoever. Già vẫn không có đổi. Meaning he's born with samadhi power. The circumstances enable him to develop samadhi power. Cái hoàn cảnh khi ông phá cái định lực này. You don't need to meditate. Quý vị không cần thiền. You still have samadhi power because of your blessings. Quý vị có cái định lực là tại vì nhờ cái phước báo của quý vị. So far so good. So if you have samadhi power
this lifetime, quý vị, this lifetime you practice chant, you develop your samadhi power. Kiếp này quý vị tu thiền, thành quý vị có cái định lực. Yes. And you reach a certain level of samadhi power, you develop your samadhi power. Quý vị phát triển định lực tới cái trình độ nào đó. So far so good. And you die, and quý vị chết. Okay, then next lifetime, trong tương lai, trong những kiếp sau, it's very easy for you to get to the same samadhi level again. Những kiếp sau, quý vị rất dễ mà đạt tới cái trình độ định lực kiếp này. Very easy for you. Either you meditate, which is the quickest, hoặc là quý vị thiền lại, quý vị tới cái định lực rất là lẹ. Or circumstances will force you to develop the samadhi power. Và những cái hoàn cảnh, những người không có thiền đó, cái hoàn cảnh nó khiến họ phát triển cái định lực. Okay? One such circumstance is, một cái hoàn cảnh là gì? Would you like to know? I know you, most of you are lazy and said, teach me how I do it again next lifetime without having to go through this leg pains and coming to the temple. Thầy biết cái vị lười dễ sợ. Kiếp sau cái gì nói thầy phải dạy tôi trước. Kiếp sau làm sao tôi phát triển định lực mà không cần thiền nữa. I teach you. Okay? Maybe not. Then I'd be encouraging you not to meditate in future lifetimes. Nếu thầy dạy cái vị kiếp này, kiếp sau không khác là cái vị thầy khuyến khích cái vị kiếp sau không cần thiền. If I teach you today, will you promise me not to be lazy and still meditate in future lifetimes? Nếu mà thầy dạy quý vị ngày hôm nay, quý vị phải hứa với thầy kiếp sau không được lười, phải thiền. Yes? Okay? Do we have a deal? Mình đồng ý là không? If you disagree, you can walk out for 1-2 minutes and then come back. Người nào không đồng ý đi ra dùm đi, 1-2 phút trở lại cũng được. One way for people to naturally develop samadhi power, một cái cách rất dễ dàng mà con người mà phát triển định lực được, because of the prior lifetimes they have samadhi power already. Nhớ cái này nè, nếu kiếp trước quý vị có định lực rồi, kiếp này rất dễ phát triển định lực. Okay? If you have samadhi power already in prior lifetime, this lifetime is very easy. How? Mark, do you know? Very easy. Okay? Huh? If you don't meditate, you still can reach the same level of samadhi power. Cái vị mà không cần thiền vẫn đạt được cái định lực kiếp trước như thường. Close. Samadhi power is blessing. Định lực là phước. So far so good. You reach this level of samadhi power this lifetime. Meaning your level of blessing in this lifetime. You carry it with you in the future lifetime. Quý vị tới định lực kiếp này á, ở trình độ nào đó, đó là cái phước báo quý vị tới trình độ đó, thì kiếp sau quý vị đem phước báo đi với quý vị. You hear me? Your blessing is right there. Once you reach it, that's your blessings level. And the nice thing about, unlike money, okay, you take it with you. Nó khác ở chỗ cái tài sản bên ngoài, tiền bạc, xe cộ, nhà cửa quý vị, là cái định lực quý vị nó tới chừng nào đó, kiếp sau quý vị đem cái đó đi với quý vị kiếp sau. Isn't it cool? That's your blessings right there. So far so good? Nghe hiểu không? So, it has to do with this king guy here, and this king gentleman here. Okay? Okay. Cái định lực nó phát triển ra đó, một cái lý do rất thông thường, very common reason why you develop samadhi that you had before, okay, naturally, is you feel threatened. Cái vị cảm thấy bị đe dọa. That's when you're able to naturally concentrate. Yes? You notice, and when you feel threatened, you say, that's your first natural reaction is you go back inside and you're able to prepare to fight. That's concentration. Khi mà quý vị cảm thấy bị đe dọa đó,
cảm thấy chẳng người ta sắp bắn mình tới nơi. Cũng như quý vị, ok, đa số quý vị gồng lên và sửa soạn để mà đấu người ta. Yes, the people who've been at war, the soldiers, am I correct? Mấy cái người làm lính. Yes or no? That's a natural reaction, all of you. You see a boxer, okay? Same thing. You get into a fighting mode, that's your developed samadhi power again. Thành quý vị mà vào cái thế mà đấu, quý vị sẽ phát triển lại cái định lực mình rất là dễ. Yes sir. Thầy, hồi đó con 20 tuổi thì đi vô quân đội thì tập bắn thì tự nhiên cái phản ứng tự nhiên là con sợ bắn thua người ta sập trung, rốt cuộc là con vô địch toàn phá toàn luôn. He says when he was younger, he got enlisted in the armed forces in Vietnam, and they taught him how to shoot. And he was afraid. He was afraid, fear, threat, okay? Bị đe dọa, bị lo sợ. His fear that he the other soldier trainees would surpass him. That's why he really was able to concentrate. He became champion marksman of his class. Fear. Isn't that cool? So it's a good thing the husband threatens you women. Thành ra đàn ông mà ăn hiếp đàn bà, it's a good thing. And this is no Donald Trump kind of thing. So far so good. Isn't that cool? So like your wife yells at you, threatens you. Hoặc ở nhà mà bà xã mà mắng mình cái tự động mình vào như vậy. You notice that, Mark? I mean, anyone? Quý vị thấy như vậy không? Okay? So your meditation is not is a work. You carry your samadhi power lifetime after lifetime. Là quý vị biết cái quý báu của cái thiền này là quý vị cái trình độ mà đạt tới định lực quý vị đạt tới, quý vị đem đi đỡ đời kiếp luôn. It's forever. Yes sir. But you would say it's important to face the attacker, like confront instead of like kind of ignore. Because I guess if you're afraid but you just try to ignore it, then that would be draining of samadhi power, wouldn't it? If naturally for most people they center themselves, okay, and that fear right there hooks them into that concentration power. It's the instinct of survival that triggers it again. Okay, so if you choose to ignore it, then it takes a lot longer to reach back into it, to tap into it again. But if you don't ignore it, then your concentration power develops a lot quicker. Does it help? Yes. Okay. Thành cái quan trọng là cái vì cái bản tính mà sinh tồn của mình đó, khi người ta đụng và ta uy hiếp mình đó, là mình rút vào trong đó, là mình táp vào lại được cái sức chú tâm của mình lại. Đấy là cool. You never waste your time when you meditate. Nói cách khác, cái vị tu, that's why you meditate. You want to keep on improving. Thành cái vị tu thiền phải cố gắng. I'm telling you, it's not enough to meditate. Yes, important meditate every day. Nhắc lại cái vị, mỗi ngày thiền rất quan trọng. Every day is your maintenance of your mental health and physical health. Mỗi ngày cái vị thiền là khỏe trong cái óc và khỏe cái thân. No two ways about it. If you meditate every day, you will find out you're healthier physically and mentally. Yes? You have more stamina. Isn't that right, Heinz? Yes. Even though the body hurts here and there, but you have a lot more stamina. Mặc dù cái cơ thể mình, when you get older, or young or whatever, your body, has aches and pains and all those things. But actually, you have more stamina when you meditate. Case in point, I can now run 3 miles. Bí thấy ngày hôm nay, I tried recently. I ran for 3 miles. And in my entire life, I never could do more than 2. Mà cả đời thầy chưa bao giờ chạy nổi 2 miles.
When I was younger, I did 2 miles. That's it. Now I can do 3 miles recently. Okay? You are healthy, you're stronger. Yes, and for more stamina. Compare with Christianity. If you slapped on one side, you offer the other cheek. How do you compare that? Yes, that's kind of an opposite behavior from what you just described. If you're fearful, you say you go in this position, but if you're fearful, you slap and you hold the other cheek, then that's the opposite of getting in a fighting stance. Yeah, but that's not Heinz says, what about the Christian teaching where you get slapped, you slap one cheek, you turn the other cheek. Okay? What do you think? Cái này nghĩ sao? Ông này ông nói là bên cái Thiên Chúa giáo ta dạy thay vì mình gồng này, instead of fighting, okay, instead of going to a do or die mode, you turn the other cheek. Theo cái Thiên Chúa giáo ta nói là thay vì mình bị tát vào tay này, mình đưa tay kia người ta tát lại, thay vì mình vào cái thế là phải đấu tranh, phấn đấu. What do you think? Anyone who's Catholic or Christian có ai theo Thiên Chúa giáo là không? Anyone? I want to hear from someone who's Catholic or Christian. Có ai mà theo Thiên Chúa giáo nói cho thầy biết. Yes. Thì cái tác mình đưa cái mặt tác lại là cái những người đã được train được lâu rồi, họ tự thực tập lâu rồi. That's correct. Mình cái nhận thông. That's correct. Vô công vô ngã. That's correct. Còn thầy nói Thủ là cái người bình thường, cái người That's correct. This man here has some wisdom. Cái ông thầy già này có một tí trí huệ. What he just said in Vietnamese, ông mới nói Việt Nam nói là sao? Cái người mà khi mà tát một tay mà đưa tay kia là cái người này có sức chịu đựng mới đưa cái tay kia nổi. Chứ còn cái người bình thường là vào cái thế đấu ngay lập tức, và thế sống chết ngay lập tức. What he just said in Vietnamese is that the Christian teaching, Catholic teaching, when you slap one cheek, turn the other cheek, teaching is not applicable to the common mortals. Most ordinary people would go into a do or die, a fight or flight response. They cannot turn their cheeks. Turning the cheeks is only for people who can take the beating. That's the reality. The first thing that you hit like this, it hurts. You will react to the hurt immediately. You don't think of turning a cheek. You only turn the cheek here because it doesn't hurt. It doesn't bother you. Mentally, yes? Agree, disagree? Tát một cái là mình đau một cái là tự động cái óc mình nghĩ chuyện đau thôi, không nghĩ chuyện gì khác, mà sao nghĩ chuyện ấy nữa. Trừ phi mà quý vị không đau thì mình mới đổi được, mới xoay được cái tay kia thôi. Yes. Yes, it doesn't bother you. Most people are bothered. Yeah. Cái người bị đánh tự động là sẽ khó chịu ngay lập tức, là vào cái thế đấu ngay lập tức. Okay? So yes, it works. Yes. Yes, Sarah. It's more like in this, when you explain about the situation, it's more like an instinct. If somebody tried to threaten you, instinct. Without thinking. Yeah, without thinking. You go like this right away. If like this, you're left-handed. But it's not like you're doing anything yet. It's just internal response. Yes, without thinking at all. The fight or flight response is natural. Okay? Cái đấu là một cái rất là tự nhiên. Yes, Jim. I heard you say that meditation though was not sufficient. Sufficient for what? I don't know. I heard sufficient to reach samadhi, reach your previous samadhi level. Meditation will bring you there quickly as well. Okay? But it is sufficient. Yes, it's sufficient. And
depending on the teacher and the environment. If you have the wrong environment, it will be slower too. It's a lot quicker. This is instantaneous. Whereas if, for example, you go into you follow a teacher who leads you down the wrong path, so it takes a lot longer. Whereas this is instantaneous. Okay? Mà nhiều khi cái việc đi học mà học bằng phương pháp trật á, thì nó chậm hơn một tí. Mà thường thường vào cái thế mà sanh tử đó, nó lẹ lắm. Mình táp vào, mình nhập vào cái thế định lực mình lúc trước mình có rất là lẹ. Yes. My mind's going all over the place. Yeah, my talk is all over the place anyway. Thank you, I Pri. had a couple of thoughts. One of the thoughts was, would it be possible then for that soul to be born into a situation where immediately there's strife and chaos in a family, and that would immediately Yes. connect it? Yes. Well, that was one of my It comes from the family. Yes. And the other question is, when a child is predisposed to be very talented at athletics or sports, and immediately starts engaging that way, Yes. that also connects Yes. that new soul. He feels threatened. Competition. He says, I need to shoot better. I don't want to be beaten. Okay? That's the competition will bring you there as well. Không phải sinh trong nhà, trong gia đình, mà gia đình nó bị gặp hoạn nạn thì cái việc phát triển rất là lẹ. Hoặc là mình vào cái thế là thể thao, đấu tranh với nhau thì cũng vào thế rất là lẹ, vào nhập cái định rất là lẹ. Yes, Jim. If someone's born into strife and it increases their samadhi, is that really a blessing? Born to strife, yes, absolutely. It's usually interpreted as not a blessing. It's blessing in disguise. You sit there and you endure, and you have leg pains as a blessing, you don't realize it. Okay? Sinh vào cái hoạn nạn, đó là cái phước báo. Nhiều khi là phước báo. Okay? That's why when you have children, grandchildren, you have to not take it easy on them. Thằng con cái đừng có chiều nó. I would abuse them. To a certain extent. Okay? Cái khó khăn nó nên con người. Okay? So far so good? Yes. Can you explain that? The children? The abuse. He would not let anything go. Meaning that instead of pleasing them, instead of doting on them, I would be rather harsh on them. Depending, my training, if I had children at all, I would push them and pushing and pushing and pushing. Spartan? Not necessarily. It's not. Spartan is to me it's a little bit extreme. Okay, for ordinary people, because you need to blend in. My approach is always to blend in with people. I do everything. If it's a Spartan environment, I become Spartan. If it is whatever environment, you blend in. You don't stand out. Okay. That's my bias. So I'm not attached to Spartan or luxurious. It doesn't matter to me. Okay, but you blend it. Okay, and the way I would train children, I like the way I train my students, is I keep on pushing them. It's never enough. Okay, you don't want to break them. You want to push them. If you overdo it, they break. Why is I teach you to only increase by 2 minutes? Tại sao thầy khuyên quý vị chỉ ngồi chịu khó thêm 2 phút? Every single time, endure 2 more minutes, that's all you do. Mỗi lần cứ ngồi thêm 2 phút cho thầy thôi. You won't break yourself. But if you go too fast, you hurt yourself. Nếu mà đi ngồi mà lâu quá, mà lẹ quá đó, thì cái chân quý vị nó có vấn đề. I made a mistake already. I personally sat for,
several hours more than I should have. Thầy ngồi nhiều 7-8 tiếng nhiều hơn là thầy đáng lý nên ngồi. That's how I hurt myself. That's how I learned my lesson. Then học những bài học như vậy. All right? So training children is you need, my attitude in training children, to abuse them, meaning that to make them fail. Đối với thầy mà hành hạ con cái có nghĩa là quý vị bắt nó phải thất bại. And you teach them how to recover from failure. Khiến nó thất bại và dạy nó cái cách để mà gỡ cái thất bại của mình. All right? Does it help? That's what I call abuse. You don't say I adore you. The adoration is in I develop you. I don't spoil you. Okay? Thầy đều không có chiều con cái mà phải dạy nó. Because one of the most important training in a person's life is from the parents. Một cái huấn luyện mà rất quan trọng của cuộc đời con người là từ cha mẹ mình ra. Do you realize that? It's from the parents or the grandparents. Cha, mẹ hoặc là ông nội, bà nội, ông ngoại, bà ngoại. All right? So you look at this, going back to the slide here on the screen. Look at the picture of him young, picture of him old. Okay? And you see, he developed his samadhi power when he was young already. Cái ông vua này, ông vua Thái này, là ông lúc còn trẻ, because of circumstances, forced him to reach into his bag of blessings. Vì cái phước báo ông bắt buộc ông phải phát triển cái định lực ngay lập tức. And he never really went through any formal training meditation, appears to me. Nên có vẻ như là ông không có được ai dạy thiền. That's why this is a picture of a young age versus a picture of him recently. Okay? Cho tới cái hình only years ago. Okay? Thì you see that there's no difference in his concentration power. Vẫn không có khác biệt. Okay? What his level? Trình độ là gì? Third dhyana, tam thiền. That's it. Tam thiền. So far so good. And the final, so he's older now, and his most recent pictures, và cái hình mới. He's on a wheelchair now. Đẩy xe lăn. Okay? And you see, and this is a nice picture. I even have another picture where he looked even like disoriented mentally. I didn't want to show it to you. Có hình mới hơn nữa là có hình mà ông mắt nó hơi mất hồn rồi. You see that it's no more here. The eye he's no longer there. Không còn ở trong nữa. Okay, so his body is distorting, his facial expression distorted, his eye is blank. That's not a good sign. No one home. Không còn ai ở nhà nữa. Okay? But you see, he still has samadhi power. Even the body is not working. The mind is still there. Cái hình thứ ba này, mặc dù cái cơ thể nó yếu rồi, nhưng điều cái óc nó vẫn còn. And the last picture, you saw a picture of him like recently, really recently. He's no longer there. Và mấy cái hình mới cuối cùng này, cái mắt ông mất hồn rồi. Cái mặt bắt đầu nó méo rồi. The face is now distorted. You saw those pictures, right? Quý vị thấy mấy cái hình mới đó. I don't want to show it to you. It's just do out of respect to this guy, what he did to Buddhism in Thailand and the whole world. And thầy không muốn cho quý vị thấy đó, tại muốn tỏ cái lòng quý trọng ông là cái công lao lớn của ông với Phật giáo. He did a lot for Thai Buddhism. Okay? Ông làm chuyện công lao rất là lớn cho cái Phật giáo Thái Lan. Yes, Sarah. So, Master, when he said he's no longer there, where is his mind?
Okay, so what I mean by the mind no longer there. I hope you don't have to go through that. Thầy nói là cái óc, cái tâm, cái hồn nó không còn ở đó là nghĩa là sao? It means that the mind is being distracted by the physical pains. His samadhi power is inadequate. Có nghĩa rằng là cái cơ thể nó đau đớn, nó đầy đọa ông hết sức rồi. Ông không còn, thành sự đau đớn khiến ông bị chi phối. Ok, thành cái đau đó nó làm cái óc ông cái óc ông phải chia ra mà chống đối với cái đau đớn trong cơ thể mình. So he diverted a lot of his mental power to deal with his physical pain. That's what happened. So he's no longer there. He's no longer in control of himself. Thành ra không còn cái tự chủ nữa. Does it make sense? And any questions? Ai thắc mắc gì không? And that's not a good state. Cái cảnh giới nó không tốt. Okay? That's when you get in trouble. Trước khi quý vị chết mà quý vị bị như vậy nó rất là nguy hiểm. If you are older and you are ill and your time is coming and your family members see you losing your mind like that, it's not a good thing. Cái gia đình thân nhân quý vị mà thấy quý vị như vậy là chuyện cực kỳ không có tốt. It should not happen. Không nên như vậy. Lúc đó mình đọa, it's very easy to fall. Nó rất dễ mà đọa. To fall to lower realms. Okay, nó rất dễ mà đọa. Be very careful. Okay. Thành cái khổ mình là khi mà họ tới rồi sau họ chết rồi tới mình chùa nó là làm lễ giúp này nọ đó. Mấy cái chuyện nó làm việc cực lắm. So that's why I say that, because my experience when people come to a temple after their loved one died and they went through months of being hospitalized and in great pain and so on, it's a lot of work to undo that. Thành ra khổ dễ sợ lắm. Mỗi lần mà cái kinh nghiệm thầy thấy mà 10 năm qua đó, là khi mà họ tới họ thân nhân yêu cầu như vậy đó, yêu cầu cầu cứu đó, nó cực dễ sợ lắm. Cực không thể tưởng được. Okay. You should be aware of that. Thành cái chuyện này là cái chuyện mà cái người Phật tử phải biết một tí để but the great thing about him is that he's doing okay right now for all the Thai people who are worried about it. Những cái người mà có cảm tình với ông, lo sợ với ông. Nothing to worry about. He has a lot of great Thai monks who are supporting him right now, and they went through their Thai after death process. Bên Thái Lan họ có cái pháp mà họ giúp những cái người qua đời đó. And so he's being a king, he has a lot of he's getting good help. Ông vua này có phước, thành ra chết rồi có nhiều ông đại sư của Thái Lan giúp đỡ ông, thành không có gì cũng he's doing okay. But it's sad to see that for years, for a long time he would, have that kind of state. Is not a good thing. Thành ra họ không có cái pháp để mà giúp cho ông vua Thái Lan này, để mà ông không vào, ông tránh cái cảnh nó khổ quá. It turns out I don't know why the Hinayana don't have the Dharma to help him. It doesn't have to be like that. In Mahayana we don't accept it. Bên Đại Thừa chúng tôi không có chuyện chấp nhận như vậy. My master, for example, sư phụ của thầy, he was horribly sick. Ông đau, ông bệnh hoạn dễ sợ. Before he died, his mind is still very clear. Trước khi Ngài Tiến Hóa mà chết, cái óc nó sáng dễ sợ. He has no problems. Okay? It doesn't have to be you do not have to lose control of your mind. Quý vị không cần bị mất cái tự chủ của cái tâm mình khi mình chết. Okay?
So the point I'm trying to make today, ngày hôm nay thầy nói cái vị là this man here is very blessed, cái người ông vua này rất có phước báo nhiều, to be able to rule over a country for 70 years and see the country improve. Ông này có phước báo dễ sợ lắm để mà có thể làm vua một cái nước mà càng ngày nó càng cường thịnh thêm. That's a lot of blessings. Okay, and unfortunately, cái tiếc là he didn't really have a teacher. Ông này không có ông sư, ông thầy. He followed the Western education. He believed in the Western education system. Ông tin về cái nền giáo dục của Tây phương, which does not emphasize development of concentration power. Mà cái Tây phương, quý vị đó, cái học vấn của Tây phương không chú trọng phát triển cái định lực. Agree or disagree? Western education has nowhere it says you need to develop your concentration power. Không ai cái về giáo dục của người Tây phương nhấn mạnh cái việc cần phát triển định lực quý vị. Nor in Asia, bên Đông phương cũng có. Okay. This is a man who built a lot of temple. He helped a lot of temple. Người này giúp, ông vua này giúp rất nhiều chùa. Help a lot of monks and nuns, giúp rất nhiều thầy cô. And his problem, he never looked at any of them as his teacher. Cái khổ ông này là ông không coi bất cứ ông sư nào là thầy của ông. That's why they couldn't teach him. Không ai dạy ông được. That's why he never really improved his concentration power, increased his concentration power. Thành ra ông vua này cả đời không hiểu cái tầm quan trọng của cái tăng trưởng cái sức chú tâm của mình. Why is it important? If your concentration power increases, khi mà định lực cái vị nó tăng trưởng, what did I say earlier? What does it mean? Your blessings increase. Phước báo cái vị tăng trưởng, it's automatic. Okay? Phước báo cái vị tăng trưởng, meaning what? Meaning that you become healthier and wiser. Tự động khi mà quý vị có phước báo tăng trưởng định lực quý vị thì sức khỏe quý vị tăng trưởng và cái óc quý vị nó sáng hơn. That's why I feel that I don't care who you are. Okay? You want to continue to improve. Thầy không cần biết cái gì là già, trẻ, lớn, bé, men, woman, young, old. Okay? Okay? You should understand the importance of self-improvement. Phải hiểu cái tầm quan trọng của phải từ mình tiến bộ. Because you don't improve, look at him. His body dies on him. You lose control yourself. Cái ví dụ của ông vua cho quý vị thấy, nếu quý vị không tiến bộ, cơ thể quý vị nó sẽ chết và quý vị sẽ mất cái tự chủ. Whereas even your body deteriorates, your mind improves, you still are in control. Mặc dù cơ thể quý vị càng ngày càng yếu, nhưng nếu cái tâm quý vị nó càng tiến bộ thì quý vị vẫn còn tự chủ. Case in point, I have more stamina than ever before. Như sức của thầy nó dài hơn lúc trước nhiều. Even though I can't lift heavy things anymore, I can't, I'm not as strong physically, but I have more stamina. Mặc dù cái cơ thể mình nó yếu, nhưng cái sức mình càng ngày nó càng dài hơn. Okay? Especially when you have illness, nhất quý vị thấy cái bệnh của quý vị đó, you must improve in order to survive. Và nếu quý vị cảm biết mình bệnh hoạn thì quý vị phải tiến bộ mới có thể sống còn được. It's a matter of life and death now. You ignore it, who's going to do it for you? Mình bệnh hoạn mà quý vị không chịu tự tiến bộ, tự chữa thì ai làm cho quý vị bây giờ? That's his problem. The doctors took care of all these years. In the end, the doctors reached a limit. That's it. You're done.
Ông vua này có đời có bác sĩ lo cho ông, tại ông sức khỏe, rất là khỏe. Rồi khi mà bác sĩ mà hết sức rồi thì quý vị vẫn bị kẹt như thường. Does it help? You have to keep improving. Quý vị phải tiến bộ. Questions? Ai thắc mắc gì không? And he did a lot of things that are wrong. He did a lot of good things that are right. Ông làm cái chuyện rất là tốt. Có nhiều rất đáng tiếc là because he never had any real teachers, cũng không có người dạy. Okay? Đáng tiếc. He could be a lot better off. Đáng lý ông làm lớn hơn nhiều, làm nhiều chuyện quan trọng hơn nhiều. But vì không có thầy, because he never took any. If he took any of the Thai senior monks to be his teacher, he'll be much better off. Nếu ông vua này mà tôn một cái vị đại sư bên Thái Lan, bất cứ vị đại sư cái hàng trưởng lão bên Thái Lan làm thầy, thì ông sẽ được khá hơn nhiều. Okay? I don't have time to go into it, but I don't want to say anything to diminish what he did for his country and for Buddhism in general. Thành ra thật là ngày hôm nay bỏ một tí thời giờ để khen ông là cái cuộc đời ông làm rất hay cho cái nước của ông và cho Phật giáo Thái Lan rất là quan trọng. Thành thầy muốn nói nhiều những cái chuyện gì mà không hay của ông để tỏ lòng kính trọng ông, thán phục ông. Could be better. It can always be better. Bao giờ cũng được tốt hơn một tí. Okay? Actually, I'm told that he's worth $30 billion. Tài sản này là 30 tỷ. He's one of the richest monarchs in the world. Một cái vua mà giàu nhất trong thế gian này. He's very blessed. Phước báo nhiều lắm. Okay? Not under his name, in the monarchy. But he came to power with not very much, and he built up. It shows you his blessings. Okay? Questions or comments? Có ai có muốn thêm bớt gì không? Again, push yourself. Ngày hôm nay nhắc cái vị phải tự đẩy đấy. Push yourself every single time you meditate. Mỗi lần quý vị thiền, đẩy thêm tí. Endure 2 more minutes, 30 more seconds. Endure more and more and more. Cứ mỗi lần ngồi thiền chỉ khó nhẫn thêm một tí. That's a very important, fundamental part of chant. Cái thiền nó rất là giản dị. Cái căn bản quý vị là mỗi lần ngồi thiền đó, chỉ có nhẫn chịu cái khó khăn, cái đau đớn mình thêm một tí nữa. That's called improvement. Quý vị mỗi lần làm như vậy là đang tiến bộ. Is that clear? Every time you push yourself, you're improving. Mỗi lần quý vị mà đẩy thêm một tí, see, lunch already. That's an improvement. Quý vị mà mỗi lần mà ngồi thiền mà nhẫn thêm một tí là đang tiến bộ. If you push yourself a little bit longer, it's right, you're improving right there, on the spot. Mỗi lần quý vị nhẫn thêm một tí là đang tiến bộ thêm một tí. It's that simple, that powerful. Okay? Just do it, don't think about it. Đừng có suy nghĩ, chỉ làm thôi. You improve, take baby steps like that. Pretty soon, you travel long distances. Mỗi lần đi một tí xíu, thêm một tí xíu như vậy đó. Rồi trong thời gian, quý vị nhìn lại thấy mình đi rất là xa. Okay? All right, thank you.